Đây là phát minh làm cho thế giới nhỏ lại thực sự. Trước khi có tàu hỏa, đi từ thành phố này sang thành phố khác là một cuộc hành trình đúng nghĩa, mệt, lâu, đắt và đầy rủi ro. Sau khi tàu hỏa xuất hiện, con người lần đầu tiên trong lịch sử có thể di chuyển hàng trăm cây số với tốc độ ổn định, đúng giờ, chở được cả người lẫn hàng hóa nặng. Tàu hỏa không chỉ thay đổi giao thông, nó thay đổi cách sống của con người, cách làm việc, buôn bán và cách nghĩ về khoảng cách. Nó làm nông thôn nối với thành thị, nó tạo ra những thành phố công nghiệp, nó buộc con người phải thống nhất giờ giấc và nó mở đầu cho một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của tốc độ. Và người được nhắc đến nhiều nhất khi nói về cha đẻ của tàu hỏa hiện đại là George Stephenson. Ngày nay khi nhắc đến tàu hỏa, ta hình dung ngay đường ray, đầu máy và những toa tàu chạy ầm ầm. Nhưng trước thế kỷ 19 mọi thứ không hề như vậy. Vận chuyển đường bộ chủ yếu dựa vào những con ngựa kéo xe. Chở nhẹ thì được, chở nặng thì rất tốn sức và rất chậm. Một chuyến hàng đi vài chục cây số có thể mất nhiều ngày. Đường xá thì xấu, lầy lội, mùa mưa thì coi như chịu chết. Trong khi đó, ở Anh, nơi được xem là cái nôi của cách mạng công nghiệp, nhu cầu vận chuyển than đá, sắt thép, hàng hóa ngày càng lớn. Nhà máy mọc lên, mỏ than đào sâu, nhưng khâu vận chuyển trở thành nút thắt cổ trai. Có hàng mà không chở nhanh đi được thì cũng vô nghĩa. Ban đầu người ta nghĩ đến đường ray cho ngựa kéo, tức là vẫn là ngựa nhưng chạy trên thanh ray sắt để giảm ma sát. Cách này có cải thiện nhưng vẫn bị giới hạn bởi sức ngựa. Và lúc đó, một ý tưởng táo bạo xuất hiện. Nếu thay con ngựa bằng một cỗ máy thì sao? Đây là lúc mà George Stephenson xuất hiện. Ông sinh ra trong một gia đình rất nghèo ở Anh. Cha ông là công nhân làm việc trong mỏ than. Stephenson không được học hành bài bản từ nhỏ. Thậm chí ông biết đọc và viết khá muộn so với người cùng thời. Nhưng bù lại, ông có một thứ rất mạnh, tư duy cơ khí và sự tò mò không ngừng. Stephenson làm việc quanh quẩn với máy móc trong mỏ than từ sớm. Ông quen với hơi nước, piston, bánh răng. Khi nhìn thấy các động cơ hơi nước sơ khai lúc đó, ông không nghĩ cái này để bơm nước là xong. Ông nghĩ xa hơn, nếu nó chạy được thì sao? Nói cho dễ hiểu, tàu hỏa không phải do một người phát minh trong một ngày. Trước Stephenson đã có những đầu máy hơi nước thô sơ, chạy chậm hay hỏng không ổn định. Nhưng vấn đề là chúng chỉ là những thử nghiệm chưa đủ tin cậy để dùng đại trà. Và George Stephenson chính là người thay đổi tất cả, chính là người biến ý tưởng thành hệ thống hoàn chỉnh. Năm 1814, ông chế tạo đầu máy hơi nước đầu tiên của mình, đặt tên là Blücher. Nó chưa nhanh, chưa đẹp, nhưng nó chứng minh một điều rất quan trọng. Máy hơi nước có thể kéo hàng nặng trên đường ray một cách ổn định. Từ đó Stephenson không dừng lại, ông cải tiến bánh xe, đường ray, nồi hơi và cách phân phối lực kéo. Đỉnh cao đầu tiên trong sự nghiệp của ông đến vào năm 1825 khi tuyến đường sắt Stockton-Darlington chính thức hoạt động. Đây được xem là tuyến đường sắt công cộng đầu tiên trên thế giới sử dụng đầu máy hơi nước. Không còn thử nghiệm ở trong mỏ, không còn là những đồ chơi kỹ thuật. Đây là tàu hỏa chạy cho dân và dùng thật. Khoảnh khắc đó rất quan trọng. Lần đầu tiên con người thấy một cỗ máy chạy trên ray, kéo theo hàng chục toa, chở người và hàng hóa đi xa với tốc độ ổn định. Không cần ngựa, không cần gió, không phụ thuộc vào sức người. Nhưng thứ khiến cho George Stephenson thực sự đi vào lịch sử là đầu máy Rocket vào năm 1829. Rocket không phải là tàu hỏa đầu tiên, nhưng nó là tàu hỏa hội tụ đủ các yếu tố của tàu hỏa hiện đại ngày nay. Nhanh, bền, tiết kiệm nhiên liệu và dễ vận hành. Rocket đã thắng trong một cuộc thi để chọn đầu máy cho tuyến đường sắt Liverpool-Manchester. Và từ đó, cả nước Anh đã bùng nổ đường sắt, rồi châu Âu, rồi cả thế giới. Điều thú vị là tàu hỏa không chỉ kéo con người đi nhanh hơn mà còn kéo cả xã hội tiến lên. Trước tàu hỏa, mỗi vùng có thể dùng một giờ khác nhau và đi lại khó, giờ giấc không cần chính xác. Nhưng khi tàu hỏa xuất hiện, chạy theo lịch cố định, giờ giấc buộc phải thống nhất, từ đó sinh ra giờ chuẩn quốc gia rồi giờ chuẩn quốc tế. Tàu hỏa cũng làm bùng nổ đô thị hóa, công nhân có thể sống xa nhà máy hơn, hàng hóa từ vùng quê vào thành phố nhanh hơn, giá thành rẻ hơn, thị trường mở rộng hơn. Một quốc gia có đường sắt tốt sẽ mạnh lên rất nhanh. Nói George Stephenson là cha đẻ của tàu hỏa hiện đại thì đúng, nhưng nói như thế thì vẫn chưa đủ. Di sản lớn nhất của ông, thứ ảnh hưởng sâu và dài hơn cả đầu máy hơi nước, lại nằm ở một chi tiết rất kỹ thuật, rất thô sơ, nghe rất khô, đó là khổ đường ray tiêu chuẩn. Trước hết phải hiểu đơn giản, khổ đường ray là gì? Khổ đường ray là khoảng cách giữa hai thanh ray. Nhìn tàu chạy thì ai cũng thấy hai thanh sắt song song, nhưng ít ai để ý khoảng cách đó là bao nhiêu và ai quy định khoảng cách đó như thế nào. Và khoảng cách này thì quyết định kích thước bánh tàu, độ ổn định, tốc độ cho tới chuyện tàu có thể chạy từ vùng này sang vùng khác hay không. Thời đầu thế kỷ 19 khi đường sắt còn rất mới, mỗi nơi là một kiểu và không có tiêu chuẩn chung. Mỗi mỏ than, mỗi xưởng, mỗi tuyến đường tự nghĩ ra một khoảng cách ray thấy hợp lý cho mình. Có nơi làm hẹp cho tiết kiệm, có nơi làm rộng cho chắc chắn và không ai nghĩ xa hơn công trình của mình. Lúc đó đường sắt được coi như đường bộ, chở than từ mỏ ra cảng, chở hàng từ kho ra xưởng,
không ai nghĩ đến chuyện tàu chạy xuyên vùng một xuyên quốc gia, nên chuyện mỗi nơi một khổ dai hoàn toàn bình thường. Và chính từ đây, tư duy của George Stephenson khác hẳn. Ông không nhìn đường sắt như một công trình đơn lẻ, ông nhìn nó như một mạng lưới, mà đã làm mạng lưới thì các bộ phận phải ăn khớp với nhau. Stephenson đã chọn một khổ dai cụ thể, đó là 4 feet 81/2 inch, tức là 1435 mm. Đây không phải là con số từ trên trời rơi xuống, nó xuất phát từ kinh nghiệm thực tế của ông khi làm đường ray trong mỏ than, dựa trên khoảng cách bánh xe ngựa truyền thống ở Anh. Nói cách khác, đó là con số đủ ổn định, đủ tiết kiệm và dễ sản xuất. Quan trọng hơn, ông đã kiên trì áp dụng khổ dai này cho tất cả những tuyến đường ông thiết kế. Các công ty khác nhìn vào và hiểu rất nhanh một điều: muốn nối vào mạng lưới đường này thì phải theo tiêu chuẩn này. Từ đó hiệu ứng domino bắt đầu. Khi đường sắt lan ra ngoài Anh, sang châu Âu, sang châu Mỹ, sang nhiều quốc gia thì họ cũng chọn luôn chuẩn của Stephenson vì một lý do cực kỳ thực dụng. Dùng chuẩn này thì mua tàu dễ, thuê kỹ sư dễ, kết nối quốc tế dễ, không cần phát minh lại bánh xe. Dần dần khổ 1435 mm trở thành khổ dai tiêu chuẩn của thế giới. Ngày nay hơn 60% mạng lưới đường sắt toàn cầu vẫn dùng khổ này, từ châu Âu, Bắc Mỹ, Trung Quốc cho đến nhiều nước châu Á khác. Những nơi không theo tiêu chuẩn của ông thì sao? Ví dụ, Nga chọn khổ dai rộng hơn vì lý do quân sự, để tàu nước ngoài không dễ xâm nhập. Tây Ban Nha dùng khổ khác về lịch sử riêng. Hệ quả lên đến tận ngày nay, tàu chạy qua biên giới vẫn phải đổi hoặc dừng lại trung chuyển, tốn kém, phức tạp và chậm chạp. Sau đây là một số sự thật thú vị về tàu hỏa. Tàu hỏa từng là phương tiện nhanh nhất thế giới trong suốt gần 100 năm. Nghe khó tin nhưng trong suốt thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20, tàu hỏa là vua tốc độ. Trước máy bay, trước ô tô cao tốc, tàu hỏa là cách nhanh nhất để đi xa. Khi tuyến đường Liverpool-Manchester mở cửa vào năm 1830, tốc độ hơn 40 km/h đã khiến nhiều người sợ. Báo chí thời đó thậm chí lo con người không chịu nổi vận tốc cao như vậy. Chuẩn tốc độ hiện đại của giao thông đã bắt đầu từ tàu hỏa. Sự thật thú vị thứ hai, tàu hỏa chở được những thứ không phương tiện nào chở nổi. Kỷ lục hàng tàu dài nhất thế giới thuộc về Úc, hơn 7 km, gần 700 toa và nặng trên 80.000 tấn. Những đoàn tàu này chở quặng sắt chạy xuyên sa mạc. Với khối lượng đó, ô tô hay máy bay không có cửa. Đến tận hôm nay, nếu cần chở hàng siêu nặng, siêu dài, tàu hỏa vẫn là lựa chọn số 1. Sự thật thú vị thứ ba, tàu hỏa buộc con người phải phát minh ra giờ chuẩn. Trước tàu hỏa, mỗi thành phố có thể dùng giờ riêng theo mặt trời, không vấn đề gì vì đi lại chậm. Nhưng khi tàu hỏa chạy theo lịch cố định, lệch vài phút có thể trở thành thảm họa. Thế là các quốc gia buộc phải thống nhất giờ giấc, giờ chuẩn quốc gia, rồi giờ chuẩn thế giới ra đời vì tàu hỏa. Tàu hỏa không chỉ chở người mà còn chở theo kỷ luật thời gian. Sự thật thú vị thứ tư, tàu Shinkansen, TGV hay tàu cao tốc Trung Quốc chạy hơn 300 km/h thì rất tương lai và rất hiện đại, nhưng bản chất vẫn là bánh thép, ray thép và chạy theo một đường dẫn cố định. Nguyên lý cốt lõi từ thời Stephenson vẫn còn nguyên giá trị, thay đổi nằm ở vật liệu, khí động học, điện tử chứ không phải là ý tưởng nền tảng. Bởi vậy nên tàu cao tốc hiện đại vẫn dựa trên nguyên lý hơn 200 năm tuổi. Ngày nay, khi nhìn những con tàu cao tốc, người ta dễ quên rằng tất cả bắt đầu từ những cỗ máy hơi nước chậm chạp, kêu ầm ầm và nhả khói đen. Nhưng nếu không có những bước đi đầu tiên đó, sẽ không có đường ray xuyên lục địa, không có tàu điện ngầm, không có metro, không có tàu cao tốc. George Stephenson không phát minh ra tốc độ theo nghĩa hiện đại, nhưng ông là người đầu tiên khiến tốc độ trở thành một phần của đời sống thường ngày. Từ đó con người bắt đầu quen với việc đi xa hơn, nghĩ xa hơn và mơ xa hơn. Ông chính là cha đẻ của tàu hỏa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin đừng nói lời chào tạm biệt.